Có lẽ điều ta thật sự cần là làm ơn đừng nói. Em phải nói. Đừng mà. Em phải nói. Nếu không anh sẽ không biết em định nói gì. Anh biết em định nói gì rồi. Ý em là em nghĩ rằng chúng ta sẽ luôn ở bên cạnh nhau. Chúng ta chưa bao giờ cảm thấy phải giấu giếm nhau điều gì. Nhưng sự im lặng đã tạo thành một bầu vực thẳm giữa chúng ta khi họ nói rằng không gì là mãi mãi. Anh chưa bao giờ nghĩ rằng họ ám chỉ chúng ta. Lời nói đã cạn. Chẳng còn gì. Giếng nước trong cổ họng anh đã khô. Những kỷ niệm cứ thế trôi qua. Chúng ta đã mất đi sự đồng điệu. Vì chúng ta quá xa nhau. Và đã quá muộn để quay về điểm bắt đầu. Anh từng nghĩ rằng chúng ta sẽ hòa thuận mãi mãi. Nhưng em đã đi và ta không thể hát chung bài hát này nữa. Chúng ta đã mất đi sự đồng điệu. Chúng ta đã hết thời gian. Và thế giới này đã không còn nằm trên một đường thẳng. Chúng ta đã không còn gì để nói. Chúng ta đã thật sự không còn gì để nói. Giờ em đã đi, chỉ còn anh ở đây, ngồi hát một mình.